Hello everyone! For this episode, we will show you why you should really have this Saladmaster machine. Xin kính chào quý vị. Trong cái phần thuyết trình này, Nga với Cheryl sẽ chia sẻ với quý vị một cái cuộc đua. Thì Cheryl sẽ dùng cái máy Saladmaster machine và Nga sẽ dùng mấy cái sản phẩm mà thông thường mình xài, giống như cái đồ bào và những cái sản phẩm ở đây mà mình để bào gọt rau cải. Okay, so we will be racing in cutting this carrot, pumpkin and zucchini. Saladmaster versus the traditional tools. Let's do the pumpkin first. Okay, sure. Okay. So which cone you gonna use? Is it the grater that you have there? Yes. Okay, Yes, so I'll use cone number one. Bây giờ thông thường á là mình phải Pumpkin. ready, Ready, 1, 2, set, 3. go. Mình phải bào cái này trước. Oh my god, I love this. Oh my god, Nga. Come on, what are you doing? Hurry up. Cái này cái cách coi And I'm done. Ta-da! Oh my gosh. Cổ xong rồi. Look at that. Easily done using my cone number one Saladmaster machine. Tại vì cái máy này nó có thể bào và gọt một lượt, còn Nga phải bào cái này rồi sau cái đó chưa có được nhiêu hết trơn nha. Rất là tốt. Wow, rất là tiện lợi. Yeah. Thế cái đó là lý do mà tại sao mình cần một cái máy này để sử dụng ở nhà. This is also good just to add if you have babies, you can use our 3/4 with mister and then you can mash it after, so perfect for babies, this kind of cut. And that's what you've done? My Yes, gosh. that's I don't all have time, nga. You have to all- hurry up. That's all I had time for. Okay. All right. Okay, let's use cone number two. Carrot. So if you wanna do some noodles, of course, you want some stringer. Oh my Ready? gosh. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oh my goodness. What are you doing? So you have so many tools na. So this is my cone number. Okay, I'm done. And this is my carrots string cut. Oh my goodness. Well, I think it's good for your exercise nga. This is very dangerous. Làm cái kiểu này rất là nguy hiểm, tại vì khi mình làm á, see how you can't really get close to it. Close to the It's small very one. dangerous. Yeah. So lots of waste. Yeah. Here, I did not have any waste. Rất là lẹ. Okay. Một lần nữa, cái máy Saladmaster nó rất là nhanh lẹ. Yep. Nó nhìn cũng giống nhau, nhưng mà thật ra cái này rất là tiện lợi. And you're getting some juices there. That's đó. very important. Khi mình xài cái này á, after a while it discolors it and it's very hard to clean. Correct. Yeah. This one is dishwasher safe, so cleaning is so easy. Rồi cái món thứ ba. Okay. So So should we slice? Okay. Cone number 4 Yes. for me. Ready? For you. Ready? One. The two. zucchini? Oh, sorry. Hold on. Yes. Which one you want? Yes, the zucchini. I think this one. Okay. This one here. Okay. Okay. 1, 2. 1, 2, 3, and go. Rồi cái này Oh my mình gắn God. vô cái nó This will make your life so easy. Cheryl, stop. This is the end. You haven't even put it. Okay, I'll wait for you. Don't worry. Go for it. See how fast you can do it. Go. Thấy quý vị không? I'm already sleeping. Cái cách thông thường á mình rất là lâu. Oh my gosh. Imagine if you have unexpected visitors coming and you have to do this cuts. Wow. Can I trade it with you? Wow. Đây, cái này thì cũng cắt được, cái này nó mỏng hơn một chút xíu, nhưng mà cái thời gian mình thay đổi, chứ cái thời gian mình cắt nó quá là chậm. Yeah. Thật Oh ra my gosh. không muốn nè, thôi cắt bỏ cái này. And it's Các so bạn này, many. mấy cái này. And there's so many in there, scattered everywhere. Here you can stack up the cone if you're not using. I'm definitely dishwasher safe. And yeah, 5 different cones with 5 different cuts. Cái này chỉ cần dùng một cái máy thôi, nhưng mà thông thường ở nhà là mình phải cần một cái bào gọt, một cái này, một cái kia, rồi có mấy cái loại mà nó đứng gì nữa. Thì thật ra hồi xưa tới giờ mình bỏ rất là nhiều thời gian và công sức vô ăn đây, vô chuẩn bị những cái rau cải. Thì đây là một cái lý do mà có khi á, là mình cũng không có nấu nướng dùng rau cải nhiều nữa, tại vì nó quá là tốn nhiều thời gian. So just sharing that in the past we used to have to use so many apparatus and utensils that sometimes we
get lazy, so therefore Yeah. we don't incorporate veggies into a lot of our dishes. But now with the Saladmaster machine, it's so simple, so Yeah. easy, so fast, that it really makes it quite enjoyable. Yeah, Yeah. and how to get it is just very simple. If you just host a party, basically invite friends so they can see our presentation. And if you help us find people so we can present our very good product, they will not regret it anyway. You will earn this as a gift. So it's a win-win for both of us. You have free food. Your guests can see a very good presentation and learn something different, something new. And you will get the gift. Nếu quý vị muốn sở hữu cái máy này công ty nó biếu cho thì xin liên lạc Nga ha. Công ty thì chúng ta sẽ chia sẻ cái cách sở hữu cái máy này bằng cách là mình tổ chức một cái tiệc, nhưng mà quý vị phải dự một cái tiệc trước. Sau khi đó mình là người tổ chức tiệc thì mình mời 2 cặp hay 4 người, thì trong tương lai Nga sẽ chia sẻ thêm về cái lề luật trong cái cách mình tổ chức tiệc. Sau khi cái tiệc đó những người bạn của mình đến sẽ ăn uống được 7-8 món mà Nga sẽ nấu cho. Rồi sau khi đó nếu mà không ai sở hữu cái bộ nào đó, công ty nó dẫn biếu cho mình cái máy Saladmaster machine bao gồm 5 cái chung cắt rất là tiện lợi, và nó cũng được bảo hành vô thời hạn nữa. Yeah. So what are you waiting for? If you love cutting veggies all the time in your kitchen, my gosh, this will help you a lot. So host a party now. Cảm ơn quý vị. Xin vui lòng tổ chức một cái tiệc. Thank you for watching. Cảm ơn. Bye bye.